Tuổi trẻ là thứ tài sản vừa quý giá, vừa dễ bị phung phí nhất trong đời người. Khi còn trẻ, chúng ta sống như thể có cả thế giới trong tay. Chúng ta tin mình đủ sức làm mọi thứ, vượt qua mọi giới hạn, băng qua mọi nỗi đau mà chẳng cần dừng lại. Nhưng khi nhìn lại, có những điều bạn ước gì ai đó đã nói với mình sớm hơn. Có những bài học bạn phải trả giá bằng cả thời gian, lòng tin, thậm chí cả những mảnh vỡ trong tâm hồn. Không ai bước qua tuổi trẻ mà không có một vài vết xước. Nhưng nếu bạn chịu nhìn lại, bạn sẽ thấy những vết xước đó không khiến bạn yếu đi mà là nơi ánh sáng bắt đầu lọt vào. Trong video hôm nay, Người khôn ngoan sẽ chia sẻ với bạn 5 bài học sâu sắc và đắt giá mà tuổi trẻ để lại. Không phải để bạn tiếc nuối, mà để bạn biết trân trọng hơn mỗi bước chân mình đang đi. Nếu bạn đang ở độ tuổi đôi mươi, hoặc đang nhìn lại những năm tháng đã qua, thì video này có thể chạm đến một phần rất thật trong lòng bạn. Và nếu bạn yêu thích những nội dung sâu sắc, chữa lành và khai mở tư duy như thế này, hãy ấn nút đăng ký kênh Người khôn ngoan ngay lúc này và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào mỗi tuần. Vì biết đâu, chỉ một câu nói đúng lúc có thể làm thay đổi cả hành trình sống của bạn. 1. Không phải ai cũng ở lại và điều đó không sao cả. Tuổi trẻ khiến chúng ta tin rằng những người đi cùng mình hôm nay sẽ đồng hành đến cuối cùng. Bạn bè gắn bó, người yêu tưởng sẽ làm mãi mãi, đồng nghiệp từng chia sẻ khó khăn. Tất cả có vẻ rất thật và ở thời điểm đó, đúng là thật. Nhưng rồi từng người một rẽ hướng. Có người ra đi lặng lẽ, có người xa dần theo năm tháng, có người tưởng thân thiết bỗng dưng trở thành xa lạ, và bạn bắt đầu cảm thấy hụt hẫng. Có khi là giận, là tiếc, là đau. Đó là bài học đầu tiên tuổi trẻ dạy ta, không phải ai cũng ở lại và điều đó không sao cả. Người đến trong đời bạn đều mang theo một vai trò, có người đến để cho bạn niềm vui, có người đến để dạy bạn một bài học, và có người đến chỉ để cùng bạn đi một đoạn ngắn, rồi rời đi để bạn trưởng thành. Vấn đề không nằm ở việc giữ ai đó ở lại, mà nằm ở cách bạn biết ơn vì họ đã từng ở đó và đủ mạnh mẽ để bước tiếp khi họ không còn bên cạnh. Người khôn ngoan không trách cuộc đời vì những chia ly. Họ trân trọng từng khoảnh khắc gắn bó và nhẹ nhàng gói nó lại như một kỷ niệm, không níu kéo, không oán giận. Tuổi trẻ là vậy. Có người sẽ ở lại, có người chỉ đến để dạy bạn bài học rằng buông tay cũng là một cách để giữ lấy chính mình. 2. Đừng đánh đổi sức khỏe để chứng minh điều gì. Khi còn trẻ, chúng ta thường nghĩ rằng mình bất tử, có thể thức khuya, làm việc xuyên đêm, ăn uống tùy tiện, căng thẳng liên tục và vẫn đứng dậy tiếp tục chiến đấu như không hề hấn gì. Thậm chí, nhiều người còn tự hào về việc mình làm được nhiều hơn, chịu được nhiều hơn, bận rộn hơn người khác. Nhưng rồi đến một lúc nào đó, cơ thể bạn bắt đầu lên tiếng. Bạn thấy mệt mỏi không lý do, ngủ mãi vẫn không thấy khỏe, da dẻ xấu đi, đầu óc mù mờ, và cả tâm trạng cũng trở nên dễ cáu gắt, dễ nản. Đó không phải là dấu hiệu của yếu đuối mà là tiếng chuông cảnh báo cho sự phung phí. Tuổi trẻ cho bạn sức khỏe, nhưng không có nghĩa bạn được phép tiêu xài nó như một tài sản vô hạn. Thật ra, đó là món tài sản dễ mất nhất, và khi đã mất, bạn sẽ nhận ra có mọi thứ trên đời cũng không cứu nổi một cơ thể kiệt quệ. Người khôn ngoan không đợi đến lúc sức khỏe mất đi mới trân trọng nó. Họ hiểu rằng thành công thật sự không nằm ở danh tiếng hay tiền bạc, mà ở việc bạn còn đủ tỉnh táo để thưởng thức một bữa cơm ngon, còn đủ sức để bước đi dưới ánh nắng nhẹ cuối ngày, còn đủ an lành để ngủ một giấc sâu không lo nghĩ. Sống hết mình không đồng nghĩa với đốt cháy mình. Đôi khi, sống chậm lại, nghỉ ngơi, chăm sóc thân tâm chính là bước tiến dài nhất trong hành trình trưởng thành. 3. Đừng sống để làm hài lòng tất cả. Tuổi trẻ thường đi kèm với một mong muốn rất mạnh, được công nhận, được yêu mến, được khen ngợi. Chúng ta cố gắng học giỏi để làm hài lòng cha mẹ, làm việc chăm chỉ để không bị sếp đánh giá, cư xử dịu dàng để không bị bạn bè xa lánh. Ban đầu, điều đó có vẻ đúng, nhưng càng về sau, bạn sẽ thấy sống để làm hài lòng tất cả là một hành trình kiệt sức và vô vọng. Bạn không thể kiểm soát suy nghĩ của người khác. Dù bạn cố gắng tốt đến đâu, cũng sẽ có người không thích bạn. Dù bạn sống tử tế thế nào, cũng có người hiểu sai bạn. Và nếu bạn cứ cố sửa mình theo ý từng người, bạn sẽ sớm không còn nhận ra bản thân nữa. Tuổi trẻ dễ bị tổn thương khi bị đánh giá, dễ lo lắng khi bị chê bai. Nhưng chính từ đó, bạn sẽ học được bài học quan trọng. Sống thật không phải để làm ai vừa lòng, mà là để bạn còn nguyên vẹn với chính mình. Người khôn ngoan không phải là người bất cần. Họ vẫn lắng nghe góp ý, vẫn đối xử tử tế, nhưng không sống lệ thuộc vào sự công nhận của người khác. Họ hiểu,
Sống đúng với giá trị của mình quan trọng hơn việc được tất cả yêu thích. Bạn không cần trở thành phiên bản mà mọi người kỳ vọng. Bạn chỉ cần trở thành phiên bản khiến bạn có thể nhìn vào gương và mỉm cười mỗi sáng. 4. Tình yêu không cứu rỗi bạn, chỉ có bạn mới tự nâng mình lên. Tuổi trẻ rất dễ trao niềm tin cho tình yêu. Ta nghĩ rằng chỉ cần gặp đúng người, mọi tổn thương sẽ được chữa lành. Ta tưởng một mối quan hệ đẹp có thể lấp đầy khoảng trống trong lòng, khiến mình cảm thấy đủ đầy và an yên hơn. Nhưng thực tế lại khác. Có những tình yêu đến và thay vì giúp ta tốt lên, nó lại khiến ta lạc lối. Ta phụ thuộc, ta đánh mất bản thân, ta đặt người kia làm trung tâm của cuộc đời mình, rồi đến khi họ rời đi, ta sụp đổ. Tình yêu không có lỗi, nhưng đặt hy vọng sai chỗ thì có. Tình yêu chân thật không phải là sự cứu rỗi, mà là sự đồng hành. Không ai có thể hoàn toàn chữa lành vết thương trong bạn nếu chính bạn không sẵn lòng đối diện với nó. Không ai có thể yêu bạn đủ nếu bạn vẫn không học được cách yêu chính mình. Người khôn ngoan không mong chờ tình yêu sẽ cứu họ khỏi sự cô đơn hay tổn thương. Họ học cách đứng vững, học cách làm lành với mình, học cách trưởng thành rồi mới bước vào tình yêu với một nội tâm đủ vững vàng. Và khi đó, tình yêu sẽ không còn là trốn chạy trốn hay nơi nương tựa, mà sẽ trở thành một sự lựa chọn tỉnh táo và đẹp đẽ. Hãy nhớ, tình yêu đẹp nhất không đến khi bạn cần một ai đó lấp đầy mình, mà đến khi bạn đủ đầy để sẻ chia cùng ai đó. 5. Mọi chuyện xảy ra đều dạy bạn điều gì đó, hãy học lấy rồi bước tiếp. Tuổi trẻ là những lần vấp ngã không báo trước. Bạn có thể bị phản bội bởi người mình tin tưởng, thất bại ở thời điểm tưởng như sắp chạm đến thành công, đánh mất một cơ hội vì một quyết định sai lầm. Khi ấy, bạn thường hỏi, tại sao chuyện này lại xảy ra với mình? Nhưng người khôn ngoan không hỏi tại sao, họ hỏi, chuyện này đang dạy mình điều gì? Không có trải nghiệm nào là vô nghĩa nếu bạn biết học từ nó. Một lần yêu sai có thể dạy bạn hiểu rõ hơn giá trị của sự tử tế. Một thất bại cay đắng có thể dạy bạn cách lắng nghe và chuẩn bị kỹ hơn cho lần sau. Một mối quan hệ đổ vỡ có thể giúp bạn nhận ra điều gì mình thật sự cần trong cuộc sống. Mỗi đau thương đều có tiếng nói riêng. Nếu bạn cứ chạy trốn, cứ đổ lỗi, cứ nuối tiếc, bạn sẽ bỏ lỡ thông điệp quan trọng ẩn sau đó. Nhưng nếu bạn đủ dũng cảm để nhìn thẳng vào sự thật, đủ lặng để lắng nghe bài học, bạn sẽ thấy cuộc đời luôn âm thầm dạy bạn lớn lên bằng cách riêng của nó. Người trưởng thành không phải là người không mắc sai lầm, mà là người không lặp lại những sai lầm cũ. Vì vậy, bất kể bạn đang ở giai đoạn nào của tuổi trẻ, hãy tin rằng mọi thứ xảy ra đều có lý do. Không phải để trừng phạt bạn, mà để dạy bạn sống sâu hơn, vững hơn và thật hơn với chính mình. Tuổi trẻ không phải để sống hoàn hảo. Tuổi trẻ là để thử, để sai, để học, để ngã rồi đứng dậy với một cái nhìn chín chắn hơn về cuộc đời. Không ai đi qua tuổi trẻ mà không có vài vết thương. Nhưng chính những vết thương ấy lại là thứ rèn nên nội lực thật sự của một con người. Điều quan trọng không phải là bạn đã từng thất bại, từng tổn thương, từng đánh mất điều gì, mà là bạn đã học được gì từ những trải nghiệm đó. Tuổi trẻ sẽ trôi đi, nhưng bài học thì sẽ ở lại nếu bạn đủ lặng để lắng nghe, đủ tỉnh để thấu hiểu và đủ dũng cảm để tiếp tục. Nếu một trong những bài học hôm nay khiến bạn chạm đến một phần nào đó trong lòng mình, hãy để lại bình luận. Tôi biết ơn những bài học từ tuổi trẻ của mình. Và nếu bạn nghĩ video này có thể giúp một người bạn, một người em hoặc chính bạn của ngày xưa, hãy chia sẻ nó đến họ. Biết đâu, một lời nói đúng lúc lại có thể giúp ai đó đi qua dông bão nhẹ hơn một chút. Và nếu bạn yêu thích những bài học sâu sắc, chữa lành và giúp bạn sống đúng với mình hơn mỗi ngày, hãy nhấn đăng ký kênh Người Khôn Ngoan và bật chuông thông báo, để mỗi tuần bạn có một khoảng lặng để quay về và một góc nhìn mới để lớn lên. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.